thưa cha mẹ, con xin gửi đến cha mẹ những lời nói từ trái tim mà con ấp ủ bấy lâu. Càng lớn lên, con càng hiểu rằng công ơn tình thương cha mẹ dành cho con sâu đậm bao nhiêu. Những tháng ngày gian nan cực khổ, mẹ cha nuôi con khôn lớn, con luôn ghi nhớ mãi suốt đời. Con vì con lạy mẹ cha, ơn cha nghĩa mẹ con được là nam. Năm dài tháng rộng gian nan nuôi đàn con khôn lớn nên người, ân tình sâu đậm mẹ cha thương con vớ vẩn. Con ốm đau mẹ thương con thức trắng đêm thâu, nay con về đây bao năm ngược xuôi bôn ba thăm lại mẹ cha, đêm ngày mong chờ ơn cha nghĩa mẹ con đời được là bao. Bây giờ con đã về đây nhưng mẹ cha nơi chinh suối chân mây, ơn sâu nghĩa nặng là đây con luôn ghi nhớ trong lòng. Đảm con sâu trọn đời.
sâu trọn đời. Thầm nhờ bù thắp bất khả tư nghị nhà pha tiếng chung bán chung lan cần
vô lượng công đức sở thành tựu cố chân dương phát triển phát sáng đàng tràng và đường đổ đi danh hương và thân cũng vàng phần nguyện cầu hạ pha chư phật chư thánh chư thần giáng lâm di tử đến cúng cầu siêu khi thăng lên báo ra môn nhi căn thanh di tử tham mối cờ địa phúc sinh di tử cầu phúc bách phúc tử di di tử đồ sinh xứ sinh phong linh giải thoát như lai nói với tỉnh chư tôn cảnh đường nguyện là trai chư đăng môn phong phi chấn gia thế hương dương màu ơn cố trong cuộc đời của mỗi con người, ai cũng có một bà mẹ, người đã sinh ra ta và nuôi dưỡng ta khôn lớn trưởng thành. Đó chính là chân lý của cuộc sống, bởi mẹ là cái nôi để cho con cái lưu lạc tìm về, là tấm gương để cho đàn con nhấn tới. Trong cuộc sống của chúng ta có rất nhiều điều đáng nhớ, nhưng có lẽ duy nhất chỉ có khuôn mặt của người mẹ là hình ảnh đáng nhớ nhất trong suốt cuộc đời ta. Trong những thần tượng mà ta tôn thờ thì mẹ là hình ảnh cao quý nhất. Hình ảnh của mẹ suốt cả cuộc đời ta tôn kính thờ phụng mà không sợ thất vọng, vì mẹ là thần tượng vĩnh cửu không bao giờ sụp đổ trong trái tim ta. Mẹ, tiếng gọi đầu đời trên đôi môi trẻ thơ, và rồi sẽ ở lại mãi cùng ta trong suốt cả cuộc đời cho tới khi nhắm mắt xuôi tay. Như thế bởi vì tình yêu nào cũng có thể đổi thay, mà chỉ riêng tình mẹ thì mãi mãi sắt son vĩnh cửu. Ngọt ngào tiếng mẹ bên tai, vỗ về giấc ngủ đêm dài lạnh sương. Chao ôi, hai tiếng yêu thương, lời ru như gió đại dương thổi vào. Nói về tình thương ngọt ngào của mẹ dành cho con, thì hỏi có bút mực nào tả cho hết, lời lẽ nào nói cho xong. Cổ nhân đã cụ thể hóa thứ tình trừu tượng ấy qua văn chương bình dân bằng những câu như: mẹ già như chuối ba hương, như xôi nếp mật, như đường mía lau. Quả thực, mẹ không thể no khi con còn đói, mẹ không thể ngủ. Một miếng con ăn, một hơi con thở, hạnh phúc con thừa hưởng, khổ đau con chịu đựng, không có mẹ làm sao con được biết. Máu chảy trong người con cũng là của mẹ sẻ chia. Con hiểu rằng mẹ và quê hương rất giống nhau mỗi khi con đi xa, bởi vì mẹ chính là một phần của quê hương. Hiển nhiên, mẹ thương con là một thiên tính, là một bản năng mãnh liệt. Truyền thống của người Việt Nam từ ngàn xưa vốn coi đạo hiếu là lửa thiêng hun đúc tinh thần gia tộc. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Lời nhắc nhở ấy đã trở thành kinh nhật tụng khắc ghi trong lòng mỗi người. Có cha mẹ mới có ta, làm nên là bởi mẹ cha vun trồng. Thờ cha mẹ phải hết lòng, ấy là chữ hiếu dạy trong luân thường. Bổn phận làm con phải luôn biết báo đền công ơn dưỡng dục sinh thành. Những bậc hiếu tử luôn luôn lâm dâm khấn vái Phật trời, cầu cho cha mẹ sống đời với con. Nhưng rồi có một ngày
cha mẹ vẫn phải rời xa ta mà về cùng tiên tổ theo quy luật của tạo hóa. Ôi mẹ ơi, ngao ngán thay cuộc đời dâu bể, rụng rời cơn chia sẻ âm dương, làm cho con cháu thảm thương, từ nay vắng mẹ trên đường trần gian. Mẹ ơi, thiếu vắng mẹ đắng cay ngàn nỗi, con mất mẹ nhức nhối thảm sầu, dù cho vinh hiển bao nhiêu, chúng con mất mẹ muôn điều đắng cay. Nhìn linh cữu chúng con đau xót, ngắm chân dung thêm tủi thêm sầu. Nhìn quanh càng thấy đớn đau, con cháu của mẹ trắng đầu khăn tang. Khắp họ hàng chứa chan dòng lệ, kể từ đây cách trở chia lìa. Mẹ ơi, hỏi trời cao sao không thấu tỏ, hỡi đất dày sao chẳng đoái thương. Luật sinh tử nào hay tiền định, sổ Nam Tào đã tính đã ghi. Đành rằng sinh ký tử quy, trăm năm ai cũng một kỳ nhân sinh. Ngoài ngàn dặm mây xanh mù mịt, hồn mẹ bay xa tít phương nào. Mẹ ơi, một lần này là lần sau chót, dẫu kêu than trời đất chẳng thương, dập đầu trước lớp khói hương, mấy lời khóc mẹ đoạn trường. Vai gánh nặng muôn nghìn điều khó nhọc, đấng mẹ hiền lo ngại suốt quanh năm. Đường thiên lý vai mang chân bước vô, mẹ trọn đời gian khổ nuôi đàn
con. Con thương vô vàn, những tháng ngày dài nuôi con vượt những gian nan, biển trời mênh mông qua lòng mẹ bao la qua, sức sống thiên nhiên muôn đời khó mảnh đất cùng người kinh qua gian khổ, mái tóc giờ này con hôn máu đất đã khô, mẹ con mang hơi ấm vùng đồng quê đất nóng, thương con mẹ đã gian khổ bao năm, dẫu gian nan khó nhọc ngại chi, tháng năm mười đàn con khôn lớn, lo bao đêm giấc ngủ âm nồng, dù nắng mưa dù bao giờ vẫn không rời. Tháng tháng ngày ngày chăm lo vun trồng, miếng đất ruộng cày nương khoai gồng gánh đôi vai, mẹ là thân cây lúa bền vững trong gió, yêu quê mẹ đã hoa hạt lúa thơm, chăm lo vun trồng, miếng đất ruộng cày nương khoai gồng gánh đôi vai, mẹ là thân cây lúa bền vững trong mưa gió, yêu quê mẹ đã hoa hạt lúa thơm, yêu quê mẹ đã hoa hạt. Quê mẹ đã hoa hạt lúa thơm, yêu quê mẹ đã hoa hạt lúa thơm, yêu quê mẹ đã hoa hạt lúa thơm.
cả cho bé thơ. Những khi một mình nhớ về mẹ kính yêu, muốn thưa với mẹ cả nỗi niềm riêng, muốn dâng lên mẹ những ngọt ngào đời cho con. Thuở con thơ nhớ thương con dâng mẹ.
Hãy subscribe.
lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào. Tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Lời mẹ êm ái như đông lúa chiều dì dào. Tiếng ru bên thềm trong ta soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu. Tình mẹ yêu mến như làn gió mặt hồ, lời ru mát má bên như sao diêu rực rỡ. Nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ thơ. Thương con thao thức đã yên giấc, mẹ hiền vui thương biết bao. Thương con khuya sớm bao tháng ngày, lặn lội reo neo nuôi con tới ngày lớn khôn. Dù cho mưa gió quan thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đềm mẹ hiền nắm chan chứa trên bao xóm làng gần xa. Tình mẹ dâng tới trăng nhan đứng lặng để nghe. Lời ru sao xuyên núi đồi suối rừng rặng tre. Sóng ven Thái Bình một lòng nuôi nâng vỗ về những ngày còn thơ. Một tình thương mến êm như tiếng đàn lời ca. Mẹ hiền sớm tối khuyên nhủ bao lời mặn mà. Khắc ghi bên lòng con trẻ muốn lòng thơ ấu của an gì khi thức chân đêm. Bao năm nước mắt như suối nguồn chảy vào tim con, mái tóc chót đành đẫm sương. Dù ai xa vắng trên đường sớm chiều về đâu, dù khi mưa gió tháng ngày trong đời
quay về cổ đã hướng
kính lễ thập phương tháng tới thường trụ tam bảo, nhớ tâm kính lễ thập phương tháng tới thường trụ tam bảo, cung tam thi nhớ thiết cung kính, nhớ tâm kính lễ thập phương tháng tới thường trụ tam bảo, nhớ tâm kính lễ tây phương an lạc độ cao hành lý tam kinh cực kỳ chính viên lương hiền tam giới tôn hóa, nhớ tâm kính lễ tây phương an lạc độ thank you.
ra đời có mẹ cha là trời cao biển lớn bao la. Từng ngày qua giữa tuổi ngọc ngà, con là nụ hoa bé nhỏ trong nhà. Nhờ công cha nhờ nghĩa mẹ, con khôn lớn trong muôn lời ca. Xin ơn trên đổ xuống muôn nhà, giúp mẹ cha ngày tháng an hòa. Bao nhọc nhằn sinh trái đơm hoa, xin cho con ở giữa gia đình, sống làm sao đền đáp ân tình. Ơn biển trời ghi khắc trong tim, nuôi con bằng sữa tình yêu, và dạy con bằng con. Nhờ mẹ cha mới trở nên người, bàn tay cha dòng sữa mẹ, xin ghi nhớ không bao giờ quên. Xin ơn trên đổ xuống muôn nhà, giúp mẹ cha ngày tháng an hòa. Bao nhọc nhằn sinh trái đơm hoa, đền đáp ân tình. Ơn biển trời ghi khắc trong tim. Sinh trái đơm hoa, xin cho con ở giữa gia đình, sống làm sao đền đáp ân tình. Ơn biển trời ghi khắc trong tim, nuôi con bằng sữa tình yêu, và dạy con bằng mẹ cha mới trở nên người. Bàn tay cha dòng sữa mẹ, xin ghi nhớ không bao giờ quên. Xin ơn trên đổ xuống muôn nhà, giúp mẹ cha ngày tháng an hòa. Bao nhọc nhằn sinh trái đơm hoa, cho con ở giữa gia đình, sống làm sao đền đáp ân tình. Ơn biển trời ghi khắc trong tim, xin ơn trên đổ xuống muôn nhà, giúp mẹ cha ngày tháng an hòa. Bao nhọc nhằn sinh trái đơm hoa,
em tôi là một học sinh lớp 12D trường trung học Kim Bảng về đây dâng hương, dâng hoa kính viếng cho hồn cụ và chia buồn cùng với tăng gia và để thương tưởng nhớ và thân thiết cụ để cùng các đồng chí ta để một chút mặt niệm, chút mặt niệm bắt đầu. Thôi ạ. Biển đông bao la đời chúng con yên vui hân hoan nhờ mẹ cha gian nan lo con trong giọt mồ hôi có vương cả máu hồng luôn dạy lòng con biết câu mặn nồng xin chắp bàn tay xin hát lời ca thiết tha xin trời giúp cho mẹ cha sáng mãi ước nguyện và với điều phiền trong năm mai được bình thank you.
sinh cho con, dù được ai cho mâm cơm ngon. Đi gần về xa thấy đâu một mái nhà, như nhà mẹ cha thiết tha từ ấy. Rồi lớn lên con xây nó. Thank you.
cùng chung sức xây dựng quê hương giàu đẹp. Nhưng đến hôm nay số trời đã định, cụ đã ra đi để con cháu nhớ thương. Thôi cụ nhé, từ nay không còn nữa, những lúc vui buồn ta chia sẻ cùng nhau. Xin chúc cụ yên giấc ngàn thu, chào vĩnh biệt không còn ngày gặp lại. Chúng vĩnh hằng cụ phù hộ cho cháu con, cùng làm xóm bình an thịnh vượng. Đúng đưa nên cứu cụ trong giờ phút tâm thương cách biệt đau thương này. Đồ chúng tôi xin kính cẩn yên mình cử bài kèn vĩnh biệt.
kính thưa hương hồn cụ Nguyễn Thị Nguyên, kính thưa các vị đại biểu khách quý, kính thưa gia đình tang gia cùng toàn thể nhân dân được tin cụ Nguyễn Thị Nguyên sinh năm 1931, sinh quán xóm 15, xã Ngọc Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Giang, nay là tổ dân phố số 2, thị trấn Quế, Kim Bảng, Hà Giang. Cụ là hội viên hội người cao tuổi, hội viên hội phụ nữ, hội viên hội nữ tín đồ Phật tử. Sau một thời gian lâm bệnh nặng, mặc dù đã được gia đình, họ hàng, các con, các cháu tận tình chăm sóc cứu chữa cùng các bác sĩ giỏi những bài thuốc hay, nhưng cụ vẫn không qua khỏi vì bệnh nặng tuổi cao, và cụ đã rút hơi thở cuối cùng vào hồi 7:18 ngày 2/8/2019, tức ngày 2/7 năm Kỷ Hợi, hưởng thọ 89 tuổi. Sự ra đi của cụ là một tổn thất lớn lao không gì bù đắp được. Có nỗi đau nào bằng nỗi đau con mất mẹ, các cháu, các chất mất đi người bà, người cụ đầy yêu thương kính trọng. Kính thưa các vị đại biểu, gia đình tang gia cùng toàn thể nhân dân, sinh ra và lớn lên ở một vùng quê nghèo, hoàn cảnh kinh tế gia đình còn nhiều khó khăn thiếu thốn. Thuở thiếu thời được gia đình nuôi dưỡng, dạy dỗ trưởng thành, và cũng như bao người con trai khác, cụ xây dựng mái ấm hạnh phúc gia đình với cụ ông Lê Văn Thêm, người cùng làng. Mặc dù cuộc sống còn nhiều khó khăn vất vả, thiếu thốn đủ bề, nhưng hai cụ cùng các con tích cực lao động sản xuất, tần tảo sớm khuya, chắc chiêu mưu sinh cuộc sống. Sinh thời cụ là người ăn ở trên thuận dưới hòa, và cụ sinh hạ 8 người con, lắm trai 3 gái. Lấy các con của cụ đã điên về ra thất, đang làm ăn sinh sống tại quê hương, đều là những công dân mẫu mực, chấp hành tốt mọi chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước, quy định của địa phương. Cuộc sống hạnh phúc gia đình đồng con nhiều khó khăn vất vả, nhưng có vợ có chồng với 8 người con, 21 cháu, 17 chắc là nguồn động viên an ủi, xua tan đi mệt mỏi sau những buổi lao động làm nhọc. Đó cũng là ước muốn giản đơn của gia đình cụ. Năm 2011, người chồng, người cha, người ông đầy yêu thương kính trọng chẳng may lâm bệnh qua đời, để lại cho bà và gia đình bao đau thương. Đi khắp thế gian không ai sánh bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai sánh bằng cha. Kính thưa hương hồn cụ Nguyễn Thị Nguyên, mặc dù tuổi cao sức yếu, kinh tế còn khó khăn, nhưng cụ luôn tích cực tham gia các hội đoàn thể, là hội viên hội người cao tuổi, hội viên hội phụ nữ, hội viên hội nữ tiến đồ Phật tử. Thật đúng là lúc còn sống chăm lo việc hội, khi qua đời bao nỗi nhớ thương, bóng hạt xe mây về cõi Phật, kể lại trần gian nỗi nhớ thương. Dẫu biết rằng sống tử thác về, sau sự ra đi của cụ lại bao xót đau tiếc thương. Thắp nén hương thơm với tấm lòng thành, tôi thay mặt cho các đồng chí lãnh đạo tổ dân phố, mặt trận, các ban ngành đoàn thể cùng toàn thể nhân dân dâng hương dâng hoa, kính viếng hương hồn cụ, chia sẻ nỗi đau thương mất mát cùng gia đình, và gửi tới gia đình lời chia buồn sâu sắc nhất. Trong giờ phút trang nghiêm này, âm dương cách biệt, để tỏ lòng tiếc thương, thương tiếc cụ, tôi đề nghị các vị đại biểu khách quý, gia đình tang gia, gia đình thông gia, liên gia, bạn bè gần xa, bà con khối phố dành một phút tiếc thương tưởng nhớ đến cụ, và cùng nguyện cầu cho hương hồn cụ được siêu sinh thịnh độ.
kính thưa các cụ, các ông, các bà, toàn thể nhân dân có mặt tại tham gia gia đình chúng tôi. Tôi thay mặt cho gia đình gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất đến các cụ, các ông, các bà và toàn thể gia đình thông gia, liên gia, thân phận cố hữu và anh em bạn bè gần xa đã bớt chút thời gian đến đưa tiễn các tôi đến nơi an nghỉ cuối cùng. Một lần nữa xin được cảm tạ. Bao la vầng trăng khuất đi con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời. Quyến ruột hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời. Thầm nhắc nhớ con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời. Quyến ruột hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời. Thầm nhắc nhớ con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Không còn mẹ con mới hiểu mẹ là dòng sông chờ bao ước mong, mong tới ngày đưa thuyền con xuôi bên. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi,
con mất mẹ rồi, mất cả dòng sông, mất cả chờ mong. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Thank you.
chảy ra. Người ơi, làm người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành. Vì ai mà có ta uống nước nhớ. Phải yêu công cha.